Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong Đấu La Đại Lục, ở những tập gần đây, Tu La Thần đã nhiều lần hiện thân để trợ giúp Đường Tam cũng như đánh giá người truyền thừa của mình. Những lần đó phải kể tới như cuộc chiến giữa Đường Tam và Bỉ Bỉ Đông hay cuộc chiến giữa Đường Tam và Thâm Hải Ma Kình. Những trận chiến đó, đối thủ của Đường Tam là vô cùng mạnh, nếu như không có Tu La Thần giúp đỡ, Đường Tam sẽ rất khó để chiến thắng. Thậm chí, sau trận chiến với Thâm Hải Ma Kình, Tu La Thần còn có ý định thanh tẩy đi năng lượng hải thần trong hồn cốt của Đường Tam. Thế nhưng đáng tiếc, năng lượng Tu La ít ỏi lại không thể chiến thắng năng lượng hải thần vốn đã ăn sâu cắm rễ bên trong hồn cốt của Đường Tam. Bởi vậy, Tu La Thần vẫn chưa chiếm được thể xác của Đường Tam. Thế nhưng, ông vẫn chưa từ bỏ. Khi Đường Tam trở về Hải Thần Đảo, ông lại để Tu La Ma Kiếm của mình tiếp cận với Đường Tam. Chỉ cần Đường Tam đồng ý, anh ấy ngay lập tức có thể đến với Tu La Thần truyền thừa để cứu khảo. Mặc dù vậy, đáng tiếc, tâm trí của Đường Tam rất vững vàng. Cho dù sau đó, ở trong cửa ải thứ 6, Tu La Thần đã trực tiếp đi sâu vào trong bảo cảnh của Đường Tam và huyễn hoặc anh ấy. Thế nhưng, Đường Tam vẫn vững tâm cho dù sức hút của Tu La Thần rất lớn. Tuy nhiên, anh ấy vẫn lựa chọn Hải Thần. Mặc dù vậy, cũng như khảo nghiệm lần này, thấy được tố chất cùng phẩm chất của Đường Tam, Tu La Thần lại càng muốn có được người truyền thừa ưu tú này kế nhiệm thần vị của mình hơn. Bởi vì ông hiểu Đường Tam là một người có tư chất rất tốt, tâm trí lại vô cùng vững vàng. Nếu như có thể kế thừa thần vị, tương lai chắc chắn sẽ có thể ngồi lên vị trí chấp pháp giả của mình ở tại thần giới. Nếu như Đường Tam lựa chọn Tu La Thần vị, trong tương lai chỉ có hơn chứ không có kém. Cũng bởi vậy, Tu La Thần vẫn chưa từ bỏ người kế vị đặc biệt này. Tiếp theo đây, ông vẫn tiếp tục an bài cho số phận của người đặc biệt. Đầu tiên, sau khi Tiểu Vũ hoàn thành việc hấp thu hồn hoàn, Tu La Thần đã liền dùng thần lực của mình để Tu La Ma Kiếm tới gần Tiểu Vũ. Cũng bởi vậy, khi mọi người nghĩ rằng Tiểu Vũ được Tu La Thần lựa chọn làm người kế vị thì liền đồng ý để Tiểu Vũ tiếp cận Ma Kiếm. Và rất nhanh, sau khi Tiểu Vũ đồng ý tiếp nhận, Tu La Ma Kiếm đã ngay lập tức nhập thể vào bên trong cơ thể nàng và hòa vào làm một. Thế nhưng thật đáng tiếc lúc này, dưới sự sắp xếp của Tu La Thần, Tiểu Vũ lại chỉ đóng vai trò là vỏ kiếm mà thôi. Tuy vậy, những sắp xếp để có được Đường Tam của Tu La Thần vẫn chưa dừng lại. Thời gian sau đó, trong trận chiến tại thành Gia Lăng Quan, dưới sự liên thủ của La Sát Thần cùng Thiên Sứ Thần, Đường Tam đã không thể chống lại hai vị thần mà đành bỏ mạng. Và ngay lập tức, Tu La Thần đã liền dùng thần lực của mình lưu lại trong cơ thể Tiểu Vũ đi ra, sau đó chặt đứt thần niệm mà La Sát Thần lưu lại. Sau đó, ông lại tiếp tục cho phép hai vị thần là Cửu Thải Thần Nữ và Thực Thần xuống hạ giới để hồi sinh Đường Tam. Cũng nhờ vậy, trong quá trình hồi sinh Đường Tam đã không có biến cố gì xảy ra, cứ như vậy Đường Tam đã liền sống lại. Tuy nhiên, mặc dù được hồi sinh và mạnh mẽ hơn trước, thế nhưng Đường Tam trước sự vây công của hai vị thần vẫn phải gặp khó. Và vẫn như trận chiến lúc trước, Đường Tam lại một lần nữa đứng trước nguy cơ thất bại. Thế nhưng lần này, trước khoảnh khắc mũi kiếm của Thiên Nhật Tuyết chuẩn bị lấy mạng Đường Tam, thì Tiểu Vũ đã liền lao tới và đỡ lấy cho Đường Tam một kiếm đó. Tuy vậy, cũng đúng vào lúc này, mọi thứ lại đột ngột biến đổi. Từ sâu trong nội thể của Tiểu Vũ, năng lượng Tu La đột nhiên bạo phát. Sau đó, Tiểu Vũ liền nhập thể vào cơ thể Đường Tam và đưa anh ấy vào trong một ảo cảnh, và ảo cảnh đó chính là ảo cảnh của Tu La Thần. Tại đây, Đường Tam đứng đối diện với Tu La Thần chân chính, bởi vậy tất cả những lời nói của Tu La Thần lúc này đều là thật và không còn là những lời mê hoặc nữa. Cũng bởi vậy, đứng trước việc có được sức mạnh để bảo vệ người mình yêu cùng gia đình và muôn dân bách tính, Đường Tam đã không từ chối Tu La Thần vị nữa. Và rất nhanh, bên trong khẩu nghiệp của Tu La Thần, Đường Tam đã chấp nhận Tu La Ma Kiếm và chính thức có được thần vị Tu La Thần. Cũng nhờ vậy, sau khi có được thần vị Tu La Thần đầy mạnh mẽ, rất nhanh, Đường Tam đã liền đánh bại hai vị thần chỉ cấp 1 là La Sát Thần cùng với Thiên Sứ Thần. Ở tại thần giới, sau khi chứng kiến điều này, Hải Thần vô cùng bực tức. Nguyên lai là người truyền thừa của mình lại phải chia sẻ cho Tu La Thần. Thế nhưng, Tu La Thần cũng có ý đúng, nếu như không ông, sợ rằng Đường Tam cũng không giữ được mạng của mình. Bởi vậy, chia sẻ người truyền thừa cũng là một chuyện tốt, và tất nhiên, trải qua sự vất vả này, Tu La Thần là người được hưởng lớn nhất. Bởi vì sau đó, khi Đường Tam lên thần giới, anh ấy đã kế thừa vị trí chấp pháp giả của Tu La Thần, còn Tu La, ông cũng rảnh ra ngao du đây đó. Có thể nói, Tu La quá khéo léo đúng không các bạn? Video đến đây là hết rồi, xin chào và hẹn gặp lại!